Bồn rửa mặt nó cũng đẹp nữa. Đúng rồi. Rồi, cảm ơn ạ. Mà may Đó. Cái vị nó ngọt ngọt. Cam. cơm siêu dẻo.
thì cái chỗ đây nó sẽ là cái cổng, xong rồi mình sẽ đi một cái đường xuống ở đây, thì đây sẽ là cái hôm mình ở, cái nguyên cả cái khu vườn của hôm